Tối muộn tăng ca làm cốc trà sữa, điện thoại đột nhiên nhận được một đơn hàng lạ. Khó mà ngon. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu là một cốc trà sữa, ghi chú toàn bộ viết chỉ cần 3 đồng. Thêm 1 đồng nữa thì tự hủy. Tệ thật. Tôi vô tình thêm 2 cái nữa. Khách hàng gửi tin nhắn sau khi nhận được, chỉ hỏi là ai đặt trà sữa, có phải muốn hại chết hắn không? Quản lý nhanh chóng xin lỗi. Nhân viên mới không chú ý ghi chú. Đơn hàng này hoàn lại tiền cho bạn, bổ sung thêm 10 tệ phong bì màu đỏ, bạn xem có được không? Sau vài phút im lặng, người kia lại nói quên đi. Tôi không tự tử nữa, tôi vẫn trả lời, chị gái làm trà sữa cho tôi đi. Nghe thấy câu này, với mọi sự kiên định của tôi, chân cũng không ngừng run lên. Bởi vì tách trà sữa này chính là do tôi làm. Đại học vừa nghỉ hè, tôi tìm được một công việc bán thời gian ở quán trà sữa gần nhà. Hôm nay là ngày đầu tiên đi làm. Trước khi tôi đến, cửa hàng toàn là giống nhau. Làm sao anh ta biết là tôi pha trà sữa cho anh ta? Quản lý nghe thấy nói chuyện, giọng nói cũng cứng rắn lên. Anh Ngưu, xin đừng đùa như vậy. Đêm trọng đại rất quan trọng, vậy thì vẫn là im lặng. Người quản lý thở phào nhẹ nhõm, quay đầu an ủi tôi đoán là lỡ miệng. Đừng lo lắng, nói rồi chuẩn bị tắt hộp thoại. Khách hàng tên là Ngưu Ba Nhất kia lại gửi đến. Ở yên đi, đồ bốn mắt. Lại dám đi, lão tử đánh người cũng là chuyện thuận tay. Giờ đến lượt người quản lý. Bởi vì anh ấy đeo kính quanh năm, người quen gọi hắn là kẻ bốn mắt. Người này không chỉ biết làm trà sữa, tôi cũng biết biệt danh của người quản lý là bốn mắt. 2 lần trùng hợp thật đáng sợ. Tôi vô thức nhìn ra ngoài cửa hàng, mọi thứ trên đường phố đều bình thường, không có gì đáng ngờ. Nhân viên trải nghiệm hoạt động thực tế đến rồi. Gửi trực tiếp cho anh ta, đâu cậu bị con lừa đá à? Tòa nhà 3, số 503 phải không? Tin hay không thì tặng bạn cái vòng tay bạc. Sau 2 phút rưỡi, anh Ngưu vừa mới gửi tin nhắn lại, xin lỗi. Anh ơi, chú vừa rồi nói lỡ miệng, đừng làm phiền chú nữa. Mọi thứ lúc này mới lắng xuống. Không lâu, đơn hàng trong cửa hàng ngày càng nhiều, chúng tôi cũng bận pha trà sữa, không quan tâm chuyện này nữa. Sau khi về đến nhà, tôi đang chuẩn bị cả thùng mì gói. Trong hành lang đột nhiên chuyển đến những bước chân dài. Chắc là hàng xóm vừa về nhà. Tôi cũng đã nói chuyện lạ này với bạn thân anh Phương rồi. Cô ấy nói với tôi, hiện nay rất nhiều người dùng phương pháp này để làm việc. Muốn pha trà sữa không thôi? Khi tôi nói về việc báo cáo với chú tôi, tất cả họ đều quay đầu lại. Thúy Hoa, bạn cũng vậy. Tại sao không làm theo ghi chú cho anh ta 3 viên đá? Hãy để anh ta hạnh huệ. Lời nói của Phương lập tức đánh thức tôi. Lúc đó đơn hàng này là do Thiết Đản Điện nhận được. Bạn gái hắn gọi điện thoại muốn kiểm tra, để tôi giúp anh ấy trước. Tôi hỏi anh ta đơn hàng có ghi chú gì không? Hắn cũng chỉ nói là bỏ ít đá hơn, không nói cụ thể mấy viên. Sau đó chuyện này xảy ra, anh ấy cũng xin lỗi tôi. Bản thân chúng tôi không liên quan gì đến nhau, không có khả năng anh ta cố ý làm hại tôi. Và người quản lý cũng nói, đối với yêu cầu ít đá này của khách hàng, bình thường làm ít đá là được rồi, không cần phải hoàn toàn quen làm theo mấy viên cả. Cho ít hơn vài viên cũng được. Đang chuẩn bị về phòng ngủ, bước chân ngoài cửa lại càng ngày càng gần. Kỳ lạ, không phải người hàng xóm bên cạnh đã về nhà rồi sao? Sao bên ngoài còn có tiếng động? Kết quả giây tiếp theo, bên ngoài nhà tôi vang lên tiếng đập cửa. Tôi dừng lại và hét bên ngoài. Yên tĩnh trong không khí làm tôi hơi bất an. Sau một tiếng nổ lớn, cửa bị đá mạnh. Mẹ kiếp, chắc không phải là người đàn ông đó chứ? Tôi bịt miệng lại, ngón tay bồi rồi gõ điện thoại. Ngoài cửa lại vang lên tiếng khóa theo mật khẩu. Anh trai, mật khẩu sai. Anh trai, xin vui lòng nhập lại mật khẩu của bạn. Chết tiệt, anh ta mở ổ khóa của nhà tôi. Tôi vội vàng trốn vào phòng ngủ, khóa cửa lại phát âm. Chuẩn bị gọi cho bạn trai sống gần đây, nhưng vẫn chưa kết nối được. Âm thanh ngoài cửa khiến tôi giật thót. Mật khẩu thông minh. Chào mừng về nhà. Tối muộn tăng ca làm trà sữa, than vì chủ nhận thêm 2 đơn. Khách hàng gửi tin nhắn khủng bố. Quên đi, tôi không tự trách mình nữa. Tôi vẫn làm, chị gái làm trà sữa cho tôi đi. Đi làm về, trong lòng tôi luôn cảm thấy bất an. Âm thanh lách cách của khóa điện tử đột nhiên vang lên. Lỗi mật khẩu. Vui lòng nhập lại mật khẩu của bạn. Không phải là khách hàng đó sao? Hắn thật sự muốn xử tôi. Tôi vội vàng trốn vào phòng ngủ, khóa cửa vòng tròn trên và dưới, chuẩn bị gọi cho bạn trai sống gần đây. Nhưng vẫn chưa kết nối được. Tiếng động ngoài cửa làm tôi giật mình. Mật khẩu đúng. Chào mừng về nhà. Mồ hôi lạnh ngay lập tức làm ướt lưng. Vô số thắc mắc.
Người ngoài kia là ai? Có thật là khách hàng đó không? Chỉ vì tôi cho thêm 3 viên đá, hắn nhất định phải rớt tôi. Tôi vội vàng bò vào dưới gầm giường, cố gắng gọi cho bạn trai. Nhưng giây tiếp theo, tiếng chuông quen thuộc vang lên ngoài cửa. Thúy Hoa, em không sao chứ? Mở cửa ra. Có giọng của anh Băng. Những giọt nước mắt của sự ủy khuất. Tôi lập tức bò ra dưới cửa sổ chuẩn bị mở cửa cho anh ta. Vừa làm tôi sợ chết khiếp. May mà anh đã tới. Tôi sắp mở một vòng khóa cửa. Điện thoại đột nhiên nhận được một tin nhắn. Là từ Tiểu Na, người hàng xóm bên cạnh. Thúy Hoa, đối tượng của bạn bị sao vậy? Tôi còn dùng một con reo trái cây đập cửa. Một mũi tên trong tim tôi, mạnh mẽ khóa cửa lại. Mắt cắn mắt mèo. Mới nhìn thấy người đàn ông ngoài cửa mặc một bộ đồ, quần áo thể thao màu đen, mặt nạ che dưới mặt nhìn không rõ không liên quan gì. Mở cửa ra, Thúy Hoa, trước tiên hãy để tôi xem bạn có ổn không. Người đàn ông liên tục gõ cửa phòng này. Tôi mới cảm thấy một chút sợ hãi. Đúng rồi, tôi và bạn trai anh Băng đã chiến tranh lạnh được 1 tuần rồi. Không nhắn tin hay gọi điện thoại. Sao hắn lại đột nhiên tới tìm tôi? Hơn nữa, anh Băng rõ ràng biết mật khẩu của nhà tôi. Tại sao anh ta lại gõ cửa ngay từ đầu? Trừ phi người ngoài cửa căn bản không phải là anh Băng. Hắn gằn giọng đe dọa. Tôi vội vàng gọi điện thoại báo cảnh sát, đẩy tủ quần áo đang chạy ra cửa, cố gắng chống lại sự tấn công của đàn ông. Và bên ngoài, tiếng đàn ông điên cùng đập cửa chưa bao giờ dừng lại. Mở cửa ra, mở cửa cho tôi, Thúy Hoa, tôi là Băng. Thời gian trôi qua từng phút từng giây, tiếng còi báo động ngày càng gần hơn. Cuối cùng tôi đã được cứu, và người đàn ông đó cũng bị bắt. Sau này tôi mới biết, thì ra người đàn ông tên là Ngư Ba Nhất kia làm việc ở trạm chuyển phát nhanh đối diện quán trà sữa. Tên thật là Ngư Tử. Trước đây cũng đã nói chuyện với tôi vài lần, nhưng tôi nghĩ vì tôi có bạn trai nên từ chối cho anh ta thông tin liên lạc. Không nghĩ thì hắn ôm hận, bí mật ghi lại địa chỉ nhận hàng chuyển phát nhanh của tôi, cố tình lấy số điện thoại của tôi, cũng mua bộ thay đổi âm thanh mô phỏng âm thanh, chuẩn bị cho tôi một bài học. May mà có tin nhắn từ hàng xóm, nếu không kết quả thực sự không thể tưởng tượng được. Cho nên nói, con gái sống một mình bên ngoài nhất định đừng dùng thông tin thật. Chuyển phát nhanh chỉ có thể điền tên bạn trai, trên cửa cũng chỉ có thể lắp dây chuyền chống trộm. Chú ý an toàn.